bầu trời bỗng nhiên bùng cháy, những đám mây tỏa sáng lấp lánh như ngọc trai. Bạn có tin không nếu tôi nói những cảnh tượng ngộ như chỉ có trong phim viễn tưởng này lại hoàn toàn có thật trên trái đất? Nghe khó tin phải không? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau giải mã những hiện tượng tự nhiên kỳ vị và hiếm có bậc nhất hành tinh. Chuẩn bị để kinh ngạc nhé! Thiên nhiên đúng là một nghệ sĩ đại tài, luôn biết cách tạo ra những bất ngờ vượt xa trí tưởng tượng của chúng ta. Bình minh, hoàng hôn hay cầu vồng sau mưa thì có lẽ ai cũng từng thấy rồi. Nhưng bạn đã bao giờ nghe đến cầu vồng lửa chưa? Hay những cột sáng khổng lồ dựng đứng giữa trời đêm? Nghe lạ quá phải không? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng vén màn bí ẩn của 5 trong số những hiện tượng choáng ngợp nhất, những cảnh tượng khiến bạn phải tự hỏi đâu là thực, đâu là ảo. Nào, hãy bắt đầu hành trình của chúng ta với vị trí số 5 nhé. Thử tưởng tượng xem, trong một đêm đông rét buốt, bạn nhìn lên bầu trời và đột nhiên, từ phía xa, những cột sáng rực rỡ đủ màu sắc vươn thẳng lên không trung. Trông chúng chẳng khác gì những thanh gươm ánh sáng hay những chùm đèn sân khấu khổng lồ của một thế lực vô hình nào đó. Nhiều người đã lầm tưởng đây là cục quang hay thậm chí là phi thuyền của người ngoài hành tinh. Vậy rốt cuộc chúng là gì? Đây là một hiện tượng quang học gọi là cốt sáng. Và không, ánh sáng không hề bắn từ dưới lên trên đâu. Thực ra, đó chỉ là một ảo ảnh quang học tuyệt đẹp mà thôi. Hiện tượng này xảy ra khi trời cực lạnh và lặng gió, tạo điều kiện cho hàng triệu tinh thể băng nhỏ, dệt hình lục giác lơ lửng gần mặt đất. Khi rơi rất chậm, các tinh thể băng này sẽ tự xếp mình song song với mặt đất, hoạt động như hàng triệu chiếc gương tí hồn. Chúng cùng nhau phản chiếu ánh sáng từ các nguồn nhân tạo dưới mặt đất như đèn đường, đèn xe hơi. Ánh sáng từ một nguồn được các tinh thể băng ở nhiều độ cao khác nhau phản chiếu lại, và khi đến mặt chúng ta, chúng hợp thành một đường sáng thẳng đứng, tạo ra ảo ảnh cốt sáng. Để hiện tượng này xuất hiện, điều kiện phải cực kỳ hoàn hảo, nhiệt độ phải rất thấp, thường là dưới 10 độ C và trời phải hoàn toàn lặng gió. Chỉ một cơn gió nhẹ cũng đủ sức phá vỡ trật tự của các tinh thể băng, làm ảo ảnh tan biến. Đó là lý do cốt sáng cực kỳ hiếm gặp, chủ yếu chỉ thấy ở những vùng cực lạnh. Dù chỉ là ảo ảnh, vẻ đẹp của chúng giữa đêm đông tĩnh lặng chắc chắn là một trải nghiệm khó quên. Bạn đã bao giờ ngước lên trời và thấy những con sóng đang cuồn cuộn vỗ bố ngay trên những đám mây chưa? Đây không phải cảnh trong mơ đâu, mà là một hiện tượng khí tượng có thật, gọi là mây sóng Kelvin-Helmholtz. Vẻ đẹp nhịp nhàng của chúng gọi nhớ đến sóng biển, và người ta tin rằng chính chúng đã truyền cảm hứng cho danh họa Van Gogh về nên bầu trời xoáy trong kiệt tác đêm đầy sao. Vậy làm sao mà những con sóng hoàn hảo như vậy lại hình thành trên trời được? Câu trả lời nằm ở sự chênh lệch tốc độ giữa hai lớp không khí. Cứ tưởng tượng thế này, lớp không khí phía trên di chuyển nhanh hơn lớp không khí dày và ẩm ở ngay bên dưới. Lớp gió nhanh ở trên sẽ thổi vào đỉnh của lớp mây bên dưới, giống hệt như cách gió lướt trên mặt nước tạo thành sóng vậy. Sự chênh lệch tốc độ này tạo ra một lực cắt, khiến cho bề mặt tiếp xúc giữa hai lớp không khí trở nên bất ổn. Đinh của lớp mây bên dưới bị kéo lên rồi cuộn tròn lại, tạo thành các xoáy trông y hệt những con sóng sạp vỡ. Quá trình này diễn ra rất nhanh, và những đám mây sóng này thường chỉ tồn tại vài phút trước khi tan đi. Đối với phi công, mây Kelvin-Helmholtz là một dấu hiệu cảnh báo về vùng nhiều đồng không khí, còn đối với chúng ta dưới mặt đất, đó là một lời nhắc nhở rằng bầu khí quyển tưởng như yên tĩnh thực chất, lại là một đại dương vô hình với những dòng chảy mạnh mẽ, có khả năng tạo ra những tác phẩm nghệ thuật thoáng qua nhưng vô cùng ngoạn mục. Nghe tên cầu vồng lửa, chắc nhiều bạn sẽ nghĩ đến một vòng cung rực cháy, kiểu như điểm báo tận thế trong phim Hollywood. Nhưng sự thật thì không liên quan lắm. Cầu vồng lửa không phải là lửa, và về mặt kỹ thuật cũng không hẳn là cầu vồng. Tên khoa học của nó là vòng cung tiếp tuyền chân trời, một hiện tượng quang học cực hiếm và đẹp đến nao lòng. Khác với cầu vồng hình vòng cũng quen thuộc, cầu vồng lửa là một dải màu rồng, gần như nằm ngang, chạy song song với đường chân trời. Màu sắc của nó thường rực rỡ và tinh khiết hơn cầu vồng thường rất nhiều, trông như một vết màu khổng lồ được ai đó quẹt lên những đám mây tỉ mỏng manh. Vậy điều gì đã tạo nên tuyệt tác này? Nó được hình thành khi ánh sáng mặt trời chiếu qua các tinh thể băng hình địa trong những đám mây ở trên cao. Nhưng yếu tố quyết định và khiến nó trở nên hiếm có nằm ở vị trí của mặt trời. Mặt trời phải ở rất cao, cụ thể là ở góc hơn 58 độ so với đường chân trời. Cùng lúc đó, các tinh thể băng phải xếp lớp nằm ngang gần như hoàn hảo.
Khi ánh sáng xuyên qua, các tinh thể băng này hoạt động như một lăng kính khổng lồ, bề cong và tán sắc ánh sáng thành dài quang phổ. Vì yêu cầu cực kỳ khắt khe về góc mặt trời, hiện tượng này gần như chỉ có thể quan sát được ở các vĩ độ trung bình vào mùa hè. Chính sự kết hợp của những yếu tố ngặt nghèo này đã biến cầu vọng lửa thành một trong những viên ngọc quý giá nhất của bầu trời. Nếu may mắn được thấy một lần, bạn sẽ không bao giờ quên. Thiên nhiên kỳ diệu quá phải không các bạn? Nếu bạn cũng đang wow như mình thì đừng quên tặng video này một like nhé. Đó là nguồn động viên siêu to lớn để chúng mình tiếp tục những cái hành trình thế này đấy. Ok, giờ thì đến với vị trí số 2, một hiện tượng còn ảo diệu hơn nữa. Nếu cầu vọng lửa rực rỡ như một ngọn đuốc thì mây ngũ sắc lại mang vẻ đẹp tinh tế và huyền ảo hơn. Hãy tưởng tượng những đám mây mỏng manh bỗng tỏa sáng với những dải màu pastel óng ánh, tựa như vết dầu loạng trên mặt nước hay vẻ lấp lánh bên trong một vỏ sò xà cũ. Đó chính là mây ngũ sắc, hay còn được gọi bằng cái tên mỹ miếu là mây xà cũ. Hiện tượng này xảy ra khi ánh sáng mặt trời bị nhiều xa, tức là bị bẻ cong và lan tỏa, khi đi qua các giọt nước hoặc tinh thể băng siêu nhỏ có kích thước gần như y hệt nhau trong mây. Chúng hoạt động như một bộ lọc màu tự nhiên. Khi các giọt nước có kích thước đồng đều, chúng sẽ bẻ cong các bước sóng ánh sáng, tức là các màu, ở những góc hơi khác nhau một chút. Điều này làm cho các màu sắc tách ra và giao thoa với nhau, tạo nên những mảng màu loang lổ, mềm mại. Vẻ đẹp của mây ngũ sắc là vẻ đẹp của sự thoáng qua. Màu sắc và hình dạng của chúng có thể thay đổi rất nhanh chỉ trong vài phút, khiến khung cảnh càng thêm kỳ ảo. Chẳng lạ gì khi ở nhiều nơi, người ta tin rằng mây ngũ sắc là một điểm lành, một biểu tượng của sự may mắn. Dù không mang thông điệp thần bí nào, việc bắt gặp một đám mây ngũ sắc lấp lánh trên trời chắc chắn là một khoảnh khắc diệu kỳ mà thiên nhiên ban tặng. Và cuối cùng, ở vị trí số 1, không gì xứng đáng hơn vũ điệu của những linh hồn, cục quang. Đây có lẽ là màn trình diễn ánh sáng vĩ đại và xúc động nhất mà trái đất mang lại. Trên bầu trời đêm ở những vùng cực giá lạnh, những dải lửa ánh sáng xanh lá, hồng, tím, đỏ bông xuất hiện, uốn lượn và nhảy múa không ngừng trong một vũ điệu đầy mê hoặc. Nguồn gốc của nó là một màn sống kiếm hợp bích ngoạn mục giữa mặt trời và trái đất. Mặt trời liên tục bắn ra các hạt mang điện tích gọi là gió mặt trời. Khi dòng gió này đến hành tinh của chúng ta, nó va chạm với từ trường trái đất, tấm lá chắn vô hình bảo vệ sự sống. Hầu hết các hạt này bị đẩy ra xa, nhưng một số bị bắt giữ và được dẫn dọc theo các đường sức tự vẽ hai địa cực. Tại đây, chúng lao vào bầu khí quyển với tốc độ kinh hoàng và va chạm với các nguyên tử khí như oxy và nitơ. Những cú va chạm này kích thích các nguyên tử khí, khiến chúng giải phóng năng lượng dưới dạng ánh sáng, và đó chính là cục quang. Màu sắc mà bạn thấy phụ thuộc vào loại khí nào bị kích thích và ở độ cao bao nhiêu. Màu xanh lá cây phổ biến nhất là do va chạm với oxy ở tầm thấp. Cũng là oxy nhưng ở trên cao hơn thì lại cho ra màu đỏ hiếm thấy. Còn màu xanh lam hay tím, đó là phần trình diễn của khí nitơ. Được tận mắt chiêm ngưỡng cực quang là một trải nghiệm có thể thay đổi cuộc đời. Một lời nhắc nhở về vẻ đẹp vĩ đại và sức mạnh vô song của vũ trụ. Từ những cột sáng bí ẩn sóng mây cuồn cuộn, cho đến cầu vòng lửa, mây ngọc trai và vũ điệu ánh sáng ở hai cục, thiên nhiên thực sự chưa bao giờ ngừng làm chúng ta kinh ngạc. Những hiện tượng chúng ta vừa khám phá không phải phép màu, mà là kết quả của những quy luật vật lý tuyệt vời, một sự kết hợp hoàn hảo giữa ánh sáng, không khí, băng và năng lượng. Chúng cho thấy hành tinh của chúng ta sống động và diệu kỳ đến mức nào, và vẫn còn vô số bí ẩn đang chờ đợi chúng ta, chỉ cần chúng ta chịu khó ngước nhìn. Vậy trong 5 hiện tượng vừa rồi, đâu là cảnh tượng khiến bạn ao ước được chiêm ngưỡng tận mắt nhất? Hãy chia sẻ cảm nhận của bạn ở phần bình luận bên dưới nhé! Và nếu bạn yêu thích những cuộc hành trình khám phá thế giới tự nhiên như thế này, đừng quên nhấn nút đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video kỳ thú tiếp theo. Trong video tuần tới, chúng ta sẽ cùng lần sâu xuống đáy đại dương để khám phá những sinh vật phát quang bí ẩn nhất hành tinh. Xin chào và hẹn gặp lại!